Tình sử Bạch Thu Hà, tác giả Diễn Châu, nghệ sĩ diễn viên Lâm Phương, nguyên phó chủ nhiệm biên tập cổ nhạc trung tâm UNESCO văn hóa thông tin truyền thông thành phố Hồ Chí Minh năm 2010, nhóm nghệ sĩ Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh 1996. Song ca cùng nữ nghệ sĩ ưu tú Cẩm Tiên. Trời đêm sương khói lạnh lùng, hồn phiêu phương theo gió về theo khói hương. Thấm tình dòng lệ khóc người thương, trời ơi lạnh lẽo mà tan trước linh sàn khói hương ủ rũ. Bởi xa cơ nên giữa chiến trường cảm thọ tiền, nên giọt máu hồng thấm bài Trường Sơn. Bạch Thu Hà ơi, từ cõi hư vô theo gió mây về quê cũ, khóc làm chi em ơi. Bạch Thu Hà, anh đã về đây trong trăng lặng sao mờ. Tình dậy đi em, cùng nhau cạn nỗi hàng huyên. Sợ bình minh trở lại, mình sẽ chia lìa đôi ngả. Còn chi hai tiếng thề nguyện, người non nước nay đã thành ra cô nhân. Bạch Thu Hà ơi,
giờ đây chỉ là hồn ma bóng quê về thăm em trong đêm vắng canh tàn. Giây phút gần nhau rồi cách biệt đôi nàng. Kìa, tiếng gà đã dục da gai gian như báo hiệu bình minh trở lại. Có nhớ có thương ta cùng đành nuốt lệ, bởi anh sẽ ra đi mãi mãi không về. Bạch Thu Hà, bơ Bạch Thu Hà. Trời ơi, cơn ác mộng mới vừa chợt tỉnh, ngày đi gần cũng là quá chậm. Dỗ Lan ơi, có phải hồn anh về để đón rước tình nhân, để duyên tôi được đón đầu tiếng trong tàn cánh từ đâu dòng tới, là phút chia lìa dính biết ngàn thu. Bạch Thu Hà ơi, Bạch Thu Hà, xin dính biết âm dương ngăn cách đôi mình, giọt máu chung tình em còn nhớ không em?